Xin chào các em. Hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục đi vào xem những cái gói hàng mà các bạn đã đặt mua tại shop bông hoa nhỏ. Và để đặt mua những cái sản phẩm tại shop bông hoa nhỏ của chị thì các em hãy xin phép ba mẹ sau đó gọi điện thoại cho chị vào số điện thoại quen thuộc hoặc là nhắn tin trên Face bông hoa nhỏ shop nha. Còn những bạn nào mà mua đơn hàng trên 200 mà không muốn bị mất nhiều tiền ship thì hãy nhắn tin trên Face và chị sẽ hướng dẫn và tạo cái combo cho các em đặt mua trên Shopee để được hỗ trợ tiền ship nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào gói hàng đầu tiên, đó là gói hàng của bạn Trang. Và bạn Trang thì ở thành phố Hồ Chí Minh nha các em. Bạn ấy có đặt mua một số những cái hương liệu để tạo mùi thơm cho slime ha. Đó. Thì bạn ấy có lấy 2 lọ dâu, rồi một lọ cam và khóm, một lọ chuối sô-cô-la, và ở đây cũng có một sô-cô-la, và một cái này là trà xanh nha. Cái viết này viết nó không có được rõ lắm, nó bị mờ không à. Còn này là lọ dứa và sữa. Cuối cùng đó là bạc hà ha các em. Đó. Và này là hương liệu ha, và nó rất là đậm đặc luôn. Do đó mà khi các em sử dụng cho vào slime thì chúng ta chỉ cần cho 1 đến 2 giọt thôi là nó đã thơm, rất là thơm rồi. Rồi tiếp theo thì bạn còn đặt mua thêm một số những cái cốm mới nè các em. Đây là cốm bông tuyết ha, rất là đẹp luôn, cốm bông tuyết. Cái này mẫu này mới về ha, và giá bán thì cũng bằng với cốm tim cũng như cốm cầu vồng ha các em. Cái này thì nó có màu xanh với màu trắng, rồi màu xanh dương đậm và xanh da trời, xanh biển và xanh da trời với màu trắng. Còn bên đây đó là này là nail đất sét nè. Đó, trong này thì có rất là nhiều những cái hình rất là dễ thương luôn. Nói chung là hình này hình nọ, rồi những cái hình trái cây nữa ha các em. Có nho nè, dưa hấu, cam, kiwi, rồi có hình panda, hình thanh long, hình lá, hình hoa. Nói chung là rất là nhiều, có cả nón Noel nữa. Đó, này là nail đất sét ha, có người tuyết nè, rất là đẹp luôn. Đó, để chúng ta có thể bỏ vô slime, trang trí cho slime của mình đẹp hơn ha. Rồi đây là gói hàng mà bạn Trang đã đặt mua nha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ qua gói hàng của bạn Nga. Và bạn Nga thì ở tỉnh Thanh Hóa ha các em. Bạn Nga thì có xin phép phụ huynh và mua một số những cái sản phẩm. Đầu tiên đó là bạn ấy mua một cái túi kẹo dẻo siêu dài vị coca của Nhật Bản ha. Đó, ăn rất là thơm ngon. Rồi tiếp theo đó là bạn còn đặt mua thêm một cái kẹo dẻo cầu vồng. Kẹo dẻo cầu vồng hương trái cây, ăn cũng rất là thơm ngon ha. Nó là dạng thanh như thế này nè. Rồi tiếp theo là bạn đặt mua một cái kẹo gum xin ha, gum xin Nhật Bản. Rồi một Vixi Panda 15.000, rất là mềm và chậm tăng luôn á. Rồi 2 kim tuyến ha, 2 nhũ, 2 kim tuyến. Rồi một vỉ màu thực phẩm màu nước gồm có 5 màu, và ở đây là 2 cái hộp đựng slime ha. Rồi đây là gói hàng mà bạn Nga ở Thanh Hóa đã đặt mua, và tổng gói hàng của bạn thì khi nhận hàng sẽ thanh toán đó là 106.000. Rồi tiếp theo là gói hàng của bạn Ái Lư. Và bạn Ái Lư thì ở Đắk Lắk ha. Bạn ấy có đặt mua 5 túi kẹo gòn hay là kẹo marshmallow á các em. Đó, ăn rất là thơm ngon ha. Thì chị cũng đã lấy cho bạn là 3 vị dâu, rồi vị vani và vị sô-cô-la luôn ha. Đó. Và gói hàng của bạn Ái Lư thì khi nhận hàng sẽ thanh toán đó là 130.000.
Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ qua gói hàng của bạn Nhi. Và bạn Nhi thì ở Vĩnh Long ha các em. Bạn Nhi thì có đặt mua đầu tiên đó là đây là những cái lọ hương liệu ha. Đó, lọ hương liệu và mỗi một lọ là 8.000. Thì đầu tiên đó là hương dâu, rồi hương chuối, rồi hương bạc hà. Ở đây là hương trà xanh và hương sữa ha, có cả hương sô cô la nữa. Đó. Rồi tiếp theo là bạn đặt mua thêm 2 cái hộp slime trái cây loại nhỏ 5.000 đồng một hộp, và 2 hộp slime mặt thú có những cái hạt ở bên trong ha các em. Đó, rất là đẹp luôn. Các em nhìn thấy là trong này có những cái hạt ha. Đó. Và slime mặt thú có hạt này thì ở shop mình bán là 7.000. Rất là đẹp, nó rất là dẻo luôn á các em. Có những cái hạt châu và những cái hạt ngôi sao hay trái tim á. Rồi tiếp theo là bạn mua một cái túi trượt. Một cái túi trượt màu xanh rất là đẹp. 5 xúc xích nướng Nhật Bản ha. 5 xúc xích nướng Nhật Bản. Rồi 10 kẹo nhuộm lưỡi màu đen ha các em. Nhuộm lưỡi màu đen, màu đỏ, màu xanh ha. 10 kẹo nhuộm lưỡi. Đó. Kẹo nhuộm này khi ăn vào thì rất là thơm ngon, và nó sẽ làm cho cái lưỡi của mình nó bị nhuộm màu á, rất là thú vị. Rồi cuối cùng đó là bạn đặt mua 10 viên kẹo Yubi Burger. 10 viên Yubi Burger ha. Kẹo dẻo Yubi Burger ăn rất là thơm ngon luôn. Rồi đây là gói hàng mà bạn Nhi ở Vĩnh Long đã đặt mua nha. Rồi cuối cùng thì chúng ta sẽ qua gói hàng của người nhận, đó là Hồng Vân. Và bạn này thì ở Hà Nội ha các em. Bạn ấy có đặt mua đầu tiên đó là một cái kẹo nhuộm lưỡi Nhật Bản. Đó. Một kẹo nhuộm lưỡi. Rồi 2 kẹo Milo Cup ha. Một vỉ màu nước màu thực phẩm để làm slime, để tạo màu cho slime ha. Rồi 5 hương liệu thì gồm có hương dâu, hương sữa, hương ở đây đó là hương khóm, hương chuối và hương sô cô la. Sô cô la thì nó có màu đen, nhưng mà khi mà các em cho vô slime thì nó sẽ ra màu nâu ha, chứ không phải đen thui đâu. Rồi tiếp theo đó là ở đây là có 7 gói tuyết nhân tạo nữa ha các em. Rồi 7 gói tuyết nhân tạo và 8 gói đất sét Nhật. 8 gói đất sét Nhật nha. Chị cũng đã lấy cho bạn đầy đủ các màu đất sét luôn. Rồi bên này thì bạn có đặt mua đầu tiên đó là 2 cái túi sao lấp lánh ha. Đó, rất là lấp lánh để trang trí slime. 2 túi cốm cầu vồng ha các em. Cốm cầu vồng. Rồi còn ở đây đó là túi hạt cốm tim ha. Cốm tim để trang trí slime. Rồi tiếp theo là bạn đặt mua thêm 3 túi bột gồm có bột màu gold, bột màu bạc và bột màu ngọc trai. Đó, để làm trang trí tạo màu cho slime. Rồi đây là gói hàng của bạn Hồng Vân đã đặt mua ha. Rồi vậy là hôm nay thì các em đã cùng với chị kiểm tra qua một số những cái gói hàng chuẩn bị giao cho các bạn. Và nếu mà em nào muốn đặt mua những cái sản phẩm nào tại shop bông hoa nhỏ thì hãy xin phép ba mẹ sau đó gọi điện thoại cho chị vào số điện thoại quen thuộc, và hoặc là nhắn tin trên fanpage bông hoa nhỏ shop ha. Còn bạn nào mà muốn mua hàng mà không có muốn tốn nhiều tiền ship á, mà đơn hàng trên 200.000 thì có thể xin phép ba mẹ sau đó nhắn tin trên Face á, rồi chị sẽ hướng dẫn giúp các em tạo combo cho các em đặt mua để không có bị mất nhiều tiền ship. Bởi vì trên Shopee người ta có hỗ trợ là đơn hàng trên 200 thì họ sẽ hỗ trợ tiền ship cho các em ha. Còn cái cách làm như thế nào hay là cách tạo
như thế nào thì các em phải nhắn tin với chị trên Face thì chị mới hướng dẫn được. Chứ nhiều bạn hay inbox hay là comment ở dưới cái video hỏi á, thì tốt nhất là các em cứ vô Face đi rồi nhắn tin với chị rồi chị hướng dẫn các em cụ thể hơn. Còn ship toàn quốc thì đồng giá là 30.000. Rồi, cảm ơn các em đã luôn theo dõi và ủng hộ cho shop bông hoa nhỏ của chị. Tạm biệt các em.